Quyền Linh xin chào bà con. Xin chào buổi tối, chúc buổi tối thật là tốt đẹp nha. Hôm nay chúng ta lại cùng trò chuyện gặp nhau trong chương trình Dân hỏi thành phố trả lời. Chương trình do Cục Phát thanh Truyền hình Thông tin Điện tử phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện và được trực tiếp trên livestream cổng thông tin chính phủ cùng như nhiều cái trang mạng xã hội khác, đặc biệt là trang Quyền Linh quý vị nha. Hãy cùng theo dõi để chia sẻ với chúng tôi những cái khó khăn của quý vị thì chúng tôi có thể trình lên chính quyền thành phố để giải đáp tất cả mọi thứ mà bức xúc cũng như là những cái cần thiết cho quý vị. Thật ra có nhiều người nói Quyền Linh rằng là ủa sao tôi gọi tôi nhắn tin hoài mà không trả lời. Thực ra rất là nhiều câu hỏi, có khi cả 10.000 câu hỏi, làm sao tôi trả lời từng câu hỏi cho quý vị cho nó được. Ở đây thì chính quyền thành phố cũng sẽ trả lời một số câu điển hình và sau đó chúng tôi sẽ chuyển tất cả thông tin đó về có bộ phận thư ký để chuyển cho các cơ quan chức năng quý vị nhé. Cũng như thường lệ chúng ta gồm có hai phần. Phần 1 là cập nhật số liệu Covid thành phố trong ngày, tin thật tin giả, và phần quan trọng nhất vẫn là trả lời trực tiếp thắc mắc của bà con. Mỗi ngày sẽ có một chủ đề chính ở lĩnh vực liên quan mà chúng tôi sẽ mời những khách mời trực tiếp liên quan đến lĩnh vực đó quý vị. Hôm nay chủ đề sẽ là bảo hiểm xã hội và hỗ trợ người dân quận Bình Tân. Bởi vì rất nhiều quý vị nói với Quyền Linh rằng là bây giờ đại diện quận đó trả lời đi. Hôm qua quý vị comment Bình Tân nhiều quá, chính vì thế hôm nay chúng tôi nói về Bình Tân. Ngày mai có thể là một quận nào đó quý vị cứ comment đi, ngày mai chúng tôi sẽ mời lãnh đạo quận đó. Và khách mời ngày hôm nay cũng là một trong những người rất quen thuộc mà quý vị đã từng gặp, đó chính là ông Lê Quang Tự Do, phó cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình Thông tin số của Bộ Thông tin Truyền thông thưa quý vị. Người thứ hai đó chính là Phó Giám đốc Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, ông Nguyễn Quốc Thanh. Chào. Và người trực tiếp để trả lời người dân Bình Tân ngày hôm nay đó chính là Phó Bí thư Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Bình Tân, ông Nguyễn Minh Nhật. Đây là những khách mời có thể trả lời trực tiếp quý vị ha. Ngày hôm qua thì có một vấn đề Quyền Linh bức xúc cái chỗ mà một bé nhắn cho Quyền Linh á, là nói rằng là đưa hỏi phường chỉ qua phụ nữ chỉ qua công an chỉ tùm lum, và cuối cùng gặp cái người phát giấy thì người giấy nó là hết giấy rồi. Thật ra đó là việc bức xúc mà tôi có đưa toàn bộ tin nhắn cho anh Lê Quang Tự Do, không biết cái việc đó giải quyết thế nào rồi. Dạ thưa anh Quyền Linh, thưa bà con, đó là sau khi anh Quyền Linh phản ảnh cái tin nhắn của cái bạn đó thì chúng tôi đã gọi ngay cho bí thư rồi chủ tịch của quận 6 là nơi mà cái địa chỉ của bạn đó sinh sống, và ngay lập tức trong ngày hôm nay thì chủ tịch quận 6 đã cử người xuống để làm việc và xác minh. Thì lúc nãy tôi cũng mới vừa được nhận được cái thông tin của quận 6 báo về, đó là hiện nay là bạn đó đã nhận được cái túi an sinh rồi đó. Còn cái tiền trợ cấp 1,5 triệu thì cần phải xác minh thêm một chút, để vì bạn đấy nó chưa đúng vào cái nhóm đối tượng mà được cấp phát cái tiền trợ cấp, nhưng cũng đang xem xét để có thể là giải quyết. Thì như vậy là ý kiến của bạn đó thì đã được là quận 6 xử lý ngay trong ngày hôm nay. Thật ra thì Linh cũng đồng cảm với chuyện đó. Bây giờ em không nhầm trong nhóm đó thì Linh nghĩ rằng là quận 6 cũng như các cơ quan chức năng cố gắng hỗ trợ em đi, bởi vì người ta khó người ta mới kêu như vậy ha. Và chúng tôi cũng sẽ theo đuổi thông tin này. Tôi tin chắc rằng một ngày sớm nhất em đó sẽ nhận được 1,5 triệu. Tôi tin điều đó. Còn nếu không nhận được là gặp Quyền Linh nha em nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ nói về những cái sự quan tâm về chương trình ngày hôm qua đó anh Lê Quang Tự Do. Có một cái trước hết là tôi cũng nói lại là có một số bà con thì cũng nhắn tin, rồi có một vài cơ quan báo chí thì cũng đăng lại cái thông tin mà hôm qua khi mà chương trình chúng tôi đang trao đổi về cái việc là có hỗ trợ miễn giảm học phí cho sinh viên mà gặp khó khăn trong cái dịch Covid thì chắc là tại vì tôi nói trong cái văn nói rồi nó cũng nhanh quá thì có thể là nó cũng chưa có đầy đủ. Thì hôm nay tôi muốn nói lại cho nó đầy đủ cái ý đó để tránh gây cái sự hiểu lầm. Và tôi cũng đã hỏi lại phía bên Bộ Giáo dục rất là đầy đủ thông tin rồi. Thì nó như thế này. Hôm qua là tôi nói là chiều hôm qua là tôi nhận được, cuối giờ chiều hôm qua tôi mới nhận được thông tin đó, nhưng mà vì nói chung một câu thì lại một số người lại hiểu nhầm là cuối giờ chiều hôm qua là Thủ tướng làm việc với Bộ Giáo dục, thì nó không phải. Thủ tướng đã làm việc với Bộ Giáo dục với 63 tỉnh thành phố tại cái hội nghị trực tuyến về tổng kết năm học 2020 và 2021 cái hôm 28 tháng 8. Và trong cái cuộc làm việc đó thì có chỉ đạo là
Đối với những học sinh, sinh viên ở gia đình bị ảnh hưởng nghiêm trọng do đại dịch thì cần triển khai chính sách miễn giảm học phí để đảm bảo không cháu nào bị thất học sau dịch hoặc vì nghèo mà không được đến trường. Đó, thì cái đó là cái chỉ đạo của Thủ tướng. Đó, thì Bộ Giáo dục á, thì họ cũng đã có cung cấp thông tin cho tôi đầy đủ là hôm qua thì tôi nói là Bộ Giáo dục đang làm và hy vọng là đến tháng 9 thì sẽ có tin vui. Thì thật sự là Bộ Giáo dục họ nói là họ đã làm xong rồi, đã các cái chính sách miễn giảm học phí về thiên tai dịch bệnh thì đã được chính phủ đưa vào cái nghị định 81 vừa được ban hành. Nhưng mà phải đến giữa tháng 10, 15 tháng 10 mới có hiệu lực. Tức là Bộ Giáo dục đã làm xong. Đã làm xong. Cảm ơn nhưng mà chưa có hiệu lực. Và ở đây tôi cũng đọc luôn, tại vì một số người hỏi là cái chính sách đó như thế nào. Thì báo cáo với bà con là trong cái điều 12 của cái nghị định 81 vừa được ban hành thì nó có một cái điều số 2, cái khoản 2 là trường hợp xảy ra thiên tai dịch bệnh, các sự kiện bất khả kháng thì học phí được thu theo số tháng học thực tế. Đó. Tôi nói những cái ý lớn thôi ha. Không thu học phí trong thời gian không tổ chức dạy học. Đó là những cái quy định. Mức thu học phí thì đảm bảo nguyên tắc theo số tháng thực học và chi phí phát sinh cần thiết để tổ chức dạy học, nhưng không vượt quá tổng thu học phí tính theo số tháng tối đa của một năm học. Đó là 9 tháng. Đó. Đối với cơ sở giáo dục mầm non phổ thông và 10 tháng đối với cơ sở giáo dục đại học. Và có một cái ý nữa là Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh trình Hội đồng Nhân dân quyết định cụ thể về thời gian mức thu học phí đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông công lập trên địa bàn, và thủ trưởng các cơ sở giáo dục đại học, cơ sở giáo dục nghề nghiệp quy định thời gian thu mức thu học phí trong trường hợp xảy ra thiên tai dịch bệnh và các sự kiện bất khả kháng. Như vậy là theo cái chính sách mà miễn giảm này thì nó sẽ giao về cho các trường đại học, và Bộ Giáo dục sẽ có cái trách nhiệm là phổ biến cái nghị định này đến cho các trường cũng như là cho người dân biết để mà cùng triển khai thực hiện cái nghị định của chính phủ. Rồi, cảm ơn anh. Vấn đề kế tiếp nữa chúng ta cũng cần thông tin với bà con biết, đó là những cái túi an sinh xã hội. Thật ra ngày hôm qua mình nói là thành phố cũng đã cấp phát cả triệu túi an sinh rồi, mà bây giờ thật ra Linh muốn anh kiểm tra lại hôm nay được bao nhiêu, và cũng cần chứng minh cho bà con thấy những hình ảnh cụ thể luôn. Về cái túi an sinh xã hội thì hôm nay cũng rất tiếc là tôi chưa có cái số liệu cập nhật, chắc là phải một vài ngày, vì không cập nhật theo ngày kịp. Nhưng mà có một cái điều đó là hôm nay thì tôi còn có một cái đội là để đi khi mà một số bạn ở dãy nhà trọ 8 phòng của khu công nghiệp khu công nhân thất nghiệp 2 tháng ở Hóc Môn, và họ đã có đăng ký ở trên cái Google Form của chương trình. Thì chúng tôi chuyển cái thông tin này về cho huyện Hóc Môn, và cái đội SOS của Trung tâm An sinh huyện Hóc Môn ngay trong sáng nay đã là vượt mưa, hôm nay mưa rất là to ở Hóc Môn, và đã đem đến 8 cái phần túi an sinh để mà gửi tặng những cái người công nhân mà đang gặp khó khăn này. Và rất nhiều hiện nay thì chúng tôi thấy là rất nhiều các cái bạn đã comment lên chương trình là đã nhận được cái túi an sinh cũng như là tiền trợ cấp. Tin biết rằng cũng còn rất nhiều người chưa nhận nha. Mình cứ comment ở trên đó, và chắc chắn rằng hôm nay chúng tôi sẽ ưu tiên Tân Bình trước, bởi Tân Bình comment rất là nhiều. Bình Tân chứ quên, Bình Tân mà cũng sẽ tới Tân Bình luôn. Bây giờ thì anh có thể cho biết tình hình y tế ngày hôm nay thế nào anh? Hôm nay thì tình hình có một cái tin nó cũng không được vui, đó là cái số ca chết, ca tử vong vì Covid tăng mạnh, tăng 90 ca một ngày, lên 335 ca. Thì đây cũng là một cái điều thật sự là buồn. Hôm nay thì tôi cũng dự cái cuộc họp báo của thành phố với các cơ quan báo chí, thì cũng đã có phân tích rất là kỹ vì sao cái lý do là tăng cái số liệu này, nên tôi không nhắc ở đây nữa, chỉ xin chia sẻ một cái thông tin như vậy. Còn phần tin thật tin giả thì nó có vấn đề gì không? Tin thật tin giả thì hôm nay có một cái, thật ra thì nó cũng đã là hôm kia rồi, hôm qua hôm kia rồi, nhưng mà hôm nay chúng tôi cũng muốn nhắc lại, đó là có một cái hiện tượng, một cái không phải hiện tượng, một cái hình ảnh video clip, một anh thì cũng tự nhận mình là ban chỉ đạo quận 7, xong rồi lao vào trong siêu thị và cũng có những cái hành vi là gây rối ở trong siêu thị đó. Thì
ngoài cái việc là chúng ta cũng cảnh báo cho bà con trong cái lúc này chúng ta nên cùng hỗ trợ với cái lực lượng chức năng để mà đảm bảo cái việc cung ứng hàng hóa rồi an ninh lương thực cho mọi người. Thì cũng đồng thời là cũng chúng ta không phải kiềm chế cái cảm xúc. Không biết anh Quyền Linh thấy thế nào, chứ tôi thấy là rất nhiều người khi mà ở trong nhà một thời gian quá lâu thì cái sự tức giận nóng giận của chúng ta nó cũng tăng lên. Đúng rồi, nó bức xúc. Nó cái tâm lý nó bị trì trệ. Thật ra lúc này cũng cái hình ảnh đó cũng tội nghiệp những cái nhân viên bán siêu thị. Họ thật ra họ cũng muốn bán chứ không phải muốn đâu, nhưng mà bởi vì hiện nay đang giãn cách họ phải làm như vậy, họ không cho vào là đúng. Họ làm đúng quy định. Đúng quy định thôi. Còn anh kia thì cũng hơi bức xúc bởi vì 2 tháng mấy không có đi ra ngoài được, bức xúc. Thì thôi mỗi người kiềm chế chút xíu, mình nghĩ rằng đây cũng là một cái kinh nghiệm để mọi người thấy đó, rút kinh nghiệm cho riêng mình cái gì cũng kiềm chế ha. Rồi chúng ta sẽ qua cái việc trực tiếp để có thể chia sẻ với chính quyền thành phố, đặc biệt là hôm nay là Bình Tân. Anh Nhật, tôi sẽ đưa ngay câu hỏi luôn trong Google Form luôn. Em tên là Thư, em thất nghiệp, xin lỗi, em là Đinh Xuân Tuyên. Em bị Covid và cách ly tại nhà thêm 14 ngày. Đến nay em đã nghỉ 2 tháng do công việc chưa thể tiếp tục được. Vậy cho em hỏi, em nghỉ và điều trị Covid như vậy có được bảo hiểm xã hội hỗ trợ hay trợ cấp như thế nào không? Em có đóng bảo hiểm xã hội và công ty không trả lương chắc cái này chắc anh Thanh xin chào bà con. Xin chào bạn Xuân Tuyên. Với câu hỏi của bạn thì trong thời gian bạn điều trị Covid thì cái thời gian này sẽ tính là thời gian ốm đau. Như vậy về cái thủ tục thì bạn sẽ cần là cung cấp cho đơn vị của bạn cái quyết định mà cách ly, đồng thời cái xét nghiệm PCR dương tính thì sẽ tính là coi như thay cho mẫu C65 để bạn hưởng chế độ ốm đau. Ngoài ra thì bạn cũng nói là bạn đã nghỉ việc cũng một thời gian 2 tháng do chưa thể tiếp đi làm. Thì với cái nghỉ việc này, nếu mà bạn là dạng là nghỉ không lương hoặc là tạm hoãn hợp đồng lao động thì bạn sẽ đơn vị sẽ thực hiện theo gói hỗ trợ của quyết định 23 Thủ tướng đó, thực hiện một số năm để gửi bảo hiểm xã hội xác nhận và gửi cái cơ quan lao động để hỗ trợ cho bạn theo cái gói 23 của Thủ tướng. Cảm ơn anh. Chúng ta thêm một câu nữa. Bạn Thư, em thất nghiệp 3 tháng không hưởng lương, em có nhận được 1,8 triệu của bảo hiểm xã hội. Cho em hỏi ngoài số tiền này ra em có còn nhận thêm được khoản nào nữa không? Trong khi lao động từ đó thì nhận được 2 đợt tiền, rồi mới đợt 1,5 triệu, tổng cộng là 3 triệu. Còn em tham gia bảo hiểm xã hội chỉ nhận được có 1,8 triệu thôi. Hiện nay em đang ở nhà trọ, hoàn cảnh rất là khó khăn. Chính phủ có ra chỉ thị hỗ trợ tiền và gói an sinh cho nhà trọ gặp khó khăn. Vậy trường hợp của em có nhận được hay không? Và ngoài cái 1,8 triệu ra, em đã nhận đợt 1 thì chừng nào em mới nhận được đợt 2 của bảo hiểm xã hội ạ? Xin chào bạn. Thì đối với câu hỏi này thì như vậy là bạn đã được, đầu tiên là đơn vị đã làm cho bạn hưởng cái gói hỗ trợ 09 của Hội đồng Nhân dân thành phố theo mức 1,8 triệu. Tuy nhiên thì hiện nay thì cái quyết định 23 Thủ tướng thì có cái mức hỗ trợ cao hơn. Như vậy thì nếu mà bạn đủ điều kiện theo cái mức hỗ trợ của quyết định 23 Thủ tướng thì bạn sẽ hưởng mức cao hơn. Ví dụ hiện nay nếu cái thời gian bạn nghỉ việc mà không hưởng lương từ 15 đến dưới 30 ngày thì bạn sẽ hưởng là 1.855.000. Nhưng nếu mà bạn nghỉ việc không hưởng lương từ 30 ngày trở lên thì bạn sẽ hưởng là 3.710.000. Thì như vậy thì đối với cái gói này thì đơn vị sẽ có thể là làm bổ sung cho bạn theo mã số 5 để hưởng theo cái mức 3.710.000. Tuy nhiên thì do bạn đã hưởng mức 1,8 triệu thì như vậy bạn sẽ phải trừ bớt đi cái phần 1,8 triệu đã nhận đó, thì bạn sẽ nhận thêm được 1.910.000 nếu đủ điều kiện. Rất là rõ ràng ha. Ở đây có một cái các anh ở Bình Tân vừa nghe có anh Nhật chủ tịch có ý kiến luôn. Em sẽ đọc. Nhóm công nhân giấu tên, chắc là sợ anh Nhật phải giấu tên. Tụi em là công nhân ở Bình Tân vẫn đang chờ các gói trợ cấp của nhà nước. Xin hỏi các bác ở trên quận là khi nào tụi em sẽ nhận được những gói hỗ trợ này? Kính thưa bà con, kính thưa các bạn công nhân, thì về cái gói hỗ trợ của nhà nước thì hiện nay ở góc độ quận Bình Tân cũng đang tiến hành là xem xét và chi trả cho hỗ trợ cho là 37.720 cái người lao động tự do mà bị ảnh hưởng trong cái đợt Covid lần này, và đồng thời cũng đang hỗ trợ cho các cái hộ
khó khăn là 144.070 cái hộ. Thì do các bạn công nhân không có nêu cụ thể cái tên cũng như là địa chỉ của mình, do đó thì cũng biết là các bạn có nằm trong những cái danh sách này chưa. Thì nếu mà muốn biết chính xác á, thì cũng mong các bạn cho tên tuổi và cái địa chỉ cụ thể, thì ở góc độ quận tôi sẽ ra và thông tin lại cho các bạn là mình có nằm trong cái gói được hỗ trợ lần này hay không. Anh Nhật có thể nhắc là cái số cụ thể 37.000 người khó khăn hả anh Nhật? 37.720 người lao động tự do. Lao động tự do tức là sao, là công nhân đó hả? Rồi công nhân buôn bán ở lao động tự do đó, mua bán ở nhỏ lẻ. Nhỏ lẻ. Dạ. Là con số đó là nhận được 1,5 triệu là 1,5 triệu. 1,5 triệu và gói an sinh. Dạ. Dạ. Còn cái số 14.000 cái 144.070 đó là hỗ trợ cho những hộ gia đình khó khăn, họ gặp khó khăn. Trong này mình hỗ trợ cho từng hộ, thì trong đó có những cái hộ thí dụ ở khu nhà trọ hoặc những hộ khó khăn thì cũng là một gói an sinh và một cái. Thì nó có hai gói gọi là gói tiền và gói lương thực luôn. An sinh lương thực. Dạ, vậy thì anh có khảo sát được rằng là 37.000 người đó, 144.000 người anh vừa mới nói ra, có khoảng bao nhiêu người đã được hỗ trợ rồi chưa? Thì cái này là mình đang triển khai. Thì hiện nay là chi là được khoảng là giải ngân được khoảng là cho là 22.000 cái người lao động tự do rồi, và khoảng 40.000 của hộ khó khăn. Như vậy mới có mấy chục % thôi. Thì đúng rồi. Phải nhanh hơn. Quyền Linh nghĩ rằng là hiện nay dân rất là khó, đặc biệt là quận Bình Tân là một trong những quận rất là nhiều cái khu trọ. Có thể nói là khu trọ nhiều lắm, mà ở khu trọ thì thường là khó khăn, nó càng nhân lên gấp bội nữa. Thành ra là quận Bình Tân cách nào đó mình giải ngân và hỗ trợ nhanh hơn, không phải là mấy chục % mà có thể làm sao trong tuần sau là 50-70%, thậm chí 100% như thế để dân đỡ khó ra anh Nhật. Thì góc độ quận cũng muốn là sớm hơn nữa. Dạ. Ví dụ không một tuần mà có thể là 3 ngày để nhanh xong. Mà đặc biệt đó là mình tập trung là hỗ trợ cho những hộ khó khăn là nhà trọ. Tại vì hiện nay nhà trọ là khó khăn này. Nhà trọ là hầu hết ai cũng khó khăn hết. Trong lúc này đang nghỉ thì ở nhà thì rất là khó khăn đối với những cái trường hợp mà ở nhà trọ này. Vừa mất việc mà họ phải có trả tiền trọ nữa. Anh Nhật nói câu rất hay, tức là lãnh đạo quận muốn sớm hơn nữa, thậm chí 3 ngày, 2 ngày. Nhưng mà thực ra xin hỏi anh là sao chưa sớm được anh? Nó cũng có nhiều cái lý do số lượng nó nhiều. Số lượng phải nói rất nhiều. Hiện nay áp lực ở dưới cơ sở mình cũng rất nhiều. Anh em ở phường hiện nay là mình nghe là phường hiện nay là phường xã là một pháo đài mà. Nên thành ra là tất cả mọi việc ở đây trong dọn việc. Có một giải pháp nào để nhanh hơn không anh? Thì hiện nay là vừa rồi thì các phường cũng có thống nhất là sẽ cố gắng mình làm luôn cả cái ngoài giờ, làm ban đêm. Ví dụ cái điều kiện nó cho phép thì mình làm luôn ban đêm để hỗ trợ nhanh nhất tới người dân, để giảm cái khó khăn cho người dân ở trong cái giai đoạn này. Thì cũng báo thêm với anh Quyền Linh cũng như là các quý bà con, thì riêng những người mà sống trong nhà trọ thì hiện nay quận cũng tập trung là vận động cái chủ nhà trọ đó là miễn giảm tiền luôn, miễn giảm tiền cho những cái có được nhiều không anh? Được hầu như hộ nào cũng giảm, hộ nào cũng giảm thí dụ ít thì 50%, còn nhiều thì có thể là 100%. Thì đều có. Hiện nay chắc chủ nhà trọ cũng hướng ứng cái việc này. Thì đó là cũng là một chia sẻ khó khăn cho những người là lao động khó khăn hiện nay khi mà ảnh hưởng cái dịch Covid. Thật ra thì người dân cũng biết, cũng chia sẻ cái khó khăn của lãnh đạo, bởi vì hiện nay rất nhiều lãnh đạo cũng như gọi là công chức, thành viên trong quận đó bị phơi nhiễm rồi bị bệnh đủ thứ hết. Nhưng mà cách nào đó anh giải quyết càng sớm càng tốt cho dân, nhiều giải pháp đưa ra. Mình có thể vận động gọi là những cái người mà đang ở không đó, phụ với quận là chia sẻ xuống người dân cho nhanh. Đúng rồi, tình nguyện viên đó ha. Như bây giờ là như anh Nhật nói là bây giờ là cán bộ là phải làm cái ban đêm là hết rồi. Tôi ở đây ráng lên đây. Người dân thì thật ra là trong lúc này mình không hỗ trợ dân thì còn lúc nào đâu mình hỗ trợ. Bởi lúc này lúc khó nhất mà người dân cần mình là mình phải làm tới. Thậm chí nếu mà Linh hỗ trợ được Linh làm luôn ban đêm tới khuya luôn, kệ luôn. Lâu lâu mới cả 100 năm mới có một lần mà. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục câu hỏi. Nguyễn Ngọc Bảo Uyên cho con hỏi, vợ chồng con là lao động tự do, thất nghiệp hơn 2 tháng do Covid. Trên đài và báo có nói là sẽ hỗ trợ người thất nghiệp do dịch. Vợ chồng con cũng đã được bác tổ trưởng đăng ký ghi tên,
nhưng vợ chồng con đợi hoài không thấy hỗ trợ mà vẫn chưa nghe đến tên để nhận hỗ trợ. Và khi bắt đầu từ bữa 23 tháng 8 giãn cách ở yên nhà, con cũng có coi báo đài và bộ đội phát túi an sinh giúp đỡ hộ nghèo nhà con và cả hẻm khu con, chưa thấy anh bộ đội nào tới phát túi an sinh hết. Con hiện nay đang thuê nhà nuôi con nhỏ 3 tuổi, mẹ già 65 tuổi, vợ chồng không đi làm thu nhập gì cả, không có thu nhập gì hết, đang rất cần hỗ trợ 1,5 triệu để có thể duy trì tiếp cuộc sống giữa mùa dịch này. Nhà con sắp đói, con của con không có sữa uống luôn, trời ơi thấy khổ không. Mong ban lãnh đạo đến thăm và giúp đỡ. 24/35 Trương Phước Phan, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân. Rồi đúng luôn. Có số điện thoại 0705543772. Dạ, thôi đừng đậu lên. Không đọc lên rồi. Dạ. Nên lộ số điện thoại người ta. Linh nghĩ rằng là cái câu mà trời ơi giờ con không có sữa uống nữa, giải quyết liền đi anh Nhật ơi. Theo Linh cái vụ này giải quyết luôn. Chắc báo Vinh Quỳnh Linh thì thấy trình bày cái hoàn cảnh này thấy là cũng khó khăn, chắc thật sự. Thì góc độ tôi muốn nhờ anh Quyền Linh hoặc là chương trình kết nối để trao đổi trực tiếp với bạn Bảo Quyên. Gọi luôn nha anh Nhật nha. Để thử muốn nghe vài lời của bạn đó để em cho cụ thể như thế nào để còn nghiệp quá nghe than không có sữa uống là con 3 tuổi mẹ già 65 thấy tuổi. Có mẹ già có con nhỏ. Dạ. Hoàn cảnh khó khăn đây là đúng là trường hợp cần phải nếu mà đúng là anh quan tâm. Nhật phải quan tâm xử lý ngay chứ không được đây bạn nói bạn sắp đói con bạn sắp không có sữa uống nữa. Thành phố với nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó. Mô Phật nghe máy giùm tôi cái đi. Có sữa liền nè. Dạ alo. Alo, phải Nguyễn Ngọc Bảo Quyên không? Dạ đúng rồi ạ. Rồi, Quyền Linh đến từ chương trình Dân Hỏi Thành Phố Trả Lời. Dạ. Hồi nãy là thấy con than quá, con 3 tuổi mẹ già 65 tuổi không có sữa đúng không con? Dạ đúng rồi ạ. Con được hỗ trợ 1,5 triệu chưa? Dạ rồi, con mới được nhận hồi sáng bác cho chú Quyền Linh. Trời ơi, nhận rồi hả? Dạ, con mới nhận được hồi sáng thôi ạ. Mới nhận hồi sáng hả? Thấy chương trình Dân Hỏi Thành Phố Trả Lời là nhận được liền đúng không? Dạ đúng rồi, nhờ chương trình. Dạ nhờ chương trình đó đôi con mới được ở phường kêu ra để nhận được. Tức là tụi em có gửi về cho bây giờ là chủ tịch quận Bình Tân, anh Nhật ha, anh muốn chia sẻ một đôi lời nè, anh đang giải quyết đây thành ra là đó. Hello, chào Bảo Quyên. Dạ con chào cô chú ạ. Vừa rồi thì thấy chương trình có đưa cái trường hợp của mình thì thấy cũng khó khăn thực sự. Đây là cái trường hợp quan tâm. Dạ. Nhưng mà cũng muốn trao đổi với Thiên. Nhưng mà giờ là mình đã được nhận cái gói hỗ trợ 1,5 triệu rồi. Dạ mình đúng rồi cũng bác. nằm trong cái đối tượng rồi thì thôi nó cũng mừng. Nhưng mà cũng hỏi Thiên là trước đây á, là từ lúc mà dịch tới giờ là mình có được các cái phường hay quận gì hỗ trợ mình những cái phần quà túi an sinh gì không? Dạ không ạ bác, dạ, con mới nhận được có 1,5 triệu lần đầu tiên thôi. Trước giờ là chưa có nhận được gì hết dạ hả? đúng rồi, chưa nhận được từ cái rau củ hay là túi ăn xin gì hết trơn, con chưa nhận được. Chỉ hồi chỉ nhờ chương trình hồi sáng rồi bên phường mới gọi con ra thì đại diện nhà là nhận được 1,5 triệu đóng tiền nhà trọ thôi cuối tháng này nè bác. Mình là ở khu phố mấy? 24. Dạ khu phố 1 tổ 10 đó bác. Mình ở trong nhà trọ hay là ở nhà riêng của mình vậy? Con ở nhà trọ mà con thuê nguyên căn, có 2 vợ chồng với mẹ già với đứa con ở. Mà khu của con đối diện nhà con cũng có nguyên dãy nhà trọ luôn á bác, mà cũng chưa có thấy mấy anh bộ đội đến bác túi ăn xin đó bác. Thì thôi cái nếu mà mình khó khăn thực sự thì chính sách là phải quan tâm rồi. Thì thôi cái này nếu mà cái việc mà tới chậm trễ thì có lỗi của phường và của quận, trong đó có trách nhiệm của chủ tịch quận. Thì thôi cũng xin là nhận khuyết điểm với người dân của mình. Thì sắp tới sẽ sáng mai tới, ví dụ mà có khó khăn gì á trong thời gian sắp tới, có thể là có khó khăn gì nữa thì cứ liên hệ với phường, ví dụ liên hệ với khu phố, còn không được nữa có thể là liên hệ qua anh Quyền Linh. Anh Quỳnh sẽ chuyển thông tin tới tôi ha. Rồi thôi chúc mình là mạnh khỏe rồi gặp nhiều cái may mắn trong thời gian sắp tới nha.
Dạ, Rồi. bác cho con hỏi là bây giờ bộ đội có đến khu của con Thôi rồi, cái này để chú Quyền Linh trả lời nè con. Con á, chủ tịch của con là anh Nhật trẻ hơn chú nhiều lắm mà còn kêu bằng bác. Kêu chú bằng chú ha. Bây giờ nè chú nói con nghe, bộ đội thì có những nơi họ tới được, đâu phải lúc nào có bộ đội tới. Không có bộ đội tới thì có chủ tịch quận tới được không? Rồi có chủ tịch phường tới được không? Thành ra con yên tâm nha. Ngày mai sẽ có cái phần quà cho con nha. Rồi chúc mừng con. Dạ con cảm ơn chú Quyền Linh. Rồi vậy nha, vậy là mừng rồi. Ok, tạm biệt con nha. Con chào chú. Dạ, Rồi. cảm ơn chú. Rồi nhận được 1,5 triệu mừng quá nên là em. Em có một câu hỏi các bạn gửi là chắc là dành cho anh Thanh rồi. Bạn Nguyễn Thi, quá trình lãnh bảo hiểm thất nghiệp với bảo hiểm xã hội có thể giảm bớt thời gian hay thủ tục không anh, để người dân sau dịch có thể làm giấy lãnh được dễ dàng hơn? Vì hiện nay thời gian xét duyệt quá dài để có thể nhận được bảo hiểm thất nghiệp và bảo hiểm xã hội. Tình hình chung thì ai cũng nói đóng vào thì dễ, cứ mỗi tháng là trừ tiền bảo hiểm ngay trong tiền lương, nhưng tới lúc lãnh ra thì lâu lắc, có ghi còn không được duyệt. Đấy, chắc mong anh Thanh trả lời ngắn gọn thôi, là có cách gì giảm bớt được không? Dạ. Thì chắc với câu hỏi của bạn Nguyễn Thi thì bạn đang hỏi có 2 chế độ. Một là cái bảo hiểm thất nghiệp, một là bảo hiểm xã hội một lần. Như vậy thì đối với bảo hiểm thất nghiệp thì hiện nay thì trong vòng 3 tháng kể từ ngày bạn thôi việc đó, bạn sẽ nộp cái hồ sơ cho Trung tâm Dịch vụ Việc làm thuộc Sở Lao động. Các bạn cũng hay hiểu nhầm là cứ nộp cái hồ sơ này qua bảo hiểm xã hội, nhưng không phải. Các bạn sẽ nộp cho Trung tâm Dịch vụ Việc làm thuộc Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố. Như vậy thì trong vòng 20 ngày thì giám đốc sở sẽ ra quyết định để hưởng thất nghiệp. Và khi cái quyết định này gửi tới cơ quan bảo hiểm xã hội thì trong vòng 3 ngày cái tiền bảo hiểm xã hội sẽ chuyển vào tài khoản của các bạn. Như vậy thì với về cái thời gian bảo hiểm xã hội chuyển tiền thì rất là nhanh thôi, trong vòng 3 ngày chúng tôi sẽ chuyển ngay vào tài khoản. Đối với cái bảo hiểm xã hội một lần thì như vậy về điều kiện thì sau khi mà bạn thôi việc 1 năm không có việc làm thì bạn có thể nhận bảo hiểm xã hội một lần. Thì hiện nay bảo hiểm xã hội một lần thì bạn có thể nộp cái bộ hồ sơ này qua bưu điện, và trong vòng 7 ngày làm việc thì chúng tôi sẽ chuyển ngay cái tiền bảo hiểm xã hội lần này vào tài khoản của bạn. Vậy về thời gian thì chúng tôi xử lý rất là nhanh cho người lao động, nhất là trong thời gian này. Nếu bạn cứ gửi khi chúng tôi nhận được thì trong vòng 7 ngày sẽ xong ngay cái trường hợp này. Rồi, một câu hỏi tiếp. Cho con hỏi, con là giáo viên mầm non tư thục, dù có đóng bảo hiểm xã hội hàng tháng, nhưng khi nhà trường gọi điện thì báo rằng cho đóng bảo hiểm tự do nên không được nhà nước hỗ trợ. Vậy có phải là quá bất công với giáo viên mầm non tư thục không ạ? Từ đợt dịch tháng 5 đến giờ mầm non là nghỉ sớm nhất, chịu ảnh hưởng sớm nhất, nhưng vẫn chưa nhận được một đồng hỗ trợ nào. Thật sự các giáo viên mầm non tư thục tụi con nhiều lúc nản lắm, rất muốn bỏ nghề, nhưng vì thương trẻ nhỏ nên con mới theo nghề, yêu nghề. Vậy sao bất công vậy thấy thương quá, đọc nghe thấy thương quá. Giáo viên mầm non là cũng khó khăn lắm rồi. Đúng rồi, khó khăn lắm trong cái danh sách trợ cấp. Đúng rồi, mà giáo viên mầm non là lương ít mà thương trẻ con thì mới làm cái đó. Cho em hỏi, giống như tình trạng của em là bảo mẫu của trường học đã 11 năm. Em có đóng bảo hiểm nhưng trong giai đoạn này bảo hiểm lại gián đoạn, trường thì không có hỗ trợ. Trong 6 danh mục thì em không có trong cái số đó. Vậy thì gói nào trợ giúp người như em? Cái này chắc nhờ anh Thanh, nhưng mà cả cái chỗ cái câu 2 chắc phải là anh Nhật luôn. Tại vì có anh Nhật thì lại không phải quận của anh Nhật. Dạ, chắc anh Thanh. Với cái câu hỏi liên quan của hai bạn về trường giáo viên mầm non. Vậy vì câu hỏi thứ nhất thì bạn giáo viên mầm non bạn có đóng bảo hiểm xã hội, thì nguyên tắc thì hiện nay chúng ta đang có 2 gói hỗ trợ. Một gói hỗ trợ là quyết định 23 của Thủ tướng Chính phủ theo cái nghị quyết 68, và một gói hỗ trợ theo cái nghị quyết 09 của Hội đồng nhân thành phố. Như vậy thì khi bạn có đóng bảo hiểm xã hội mà bạn phải nghỉ việc không hưởng lương, tạm hoãn hợp đồng lao động, như vậy thì bạn sẽ thuộc đối tượng để hỗ trợ. Như vậy thì đơn vị sẽ lập cái hồ sơ để làm cái hỗ trợ cho bạn. Thành ra cái này là về phía đơn vị là phải làm. Vậy đơn vị chỗ cô giáo đó, chỗ cô giáo đó, cái trường đó sẽ phải lập cái hồ sơ để hưởng, và trên cơ sở sau khi mà thực hiện cái thủ tục thì cái cơ quan lao động sẽ chuyển tiền về tài khoản cho hỗ trợ cho cái người lao động mà bị nghỉ việc, tạm hoãn lao động. Như vậy thì đối với trường thì cũng phải lập hồ sơ này. Còn trong trường hợp mà nếu mà trường vẫn chưa có làm thì bạn có thể là liên hệ với cơ quan bảo hiểm xã hội mà nơi cái trường bạn đang trú đóng để chúng tôi có thể là hỗ trợ
hay là cái phòng giáo dục nơi đơn vị bạn đang trú đóng thì sẽ được cái hỗ trợ để cái yêu cầu các nhà trường làm cho kịp thời cho bạn. Cảm ơn Thành. Vậy là bạn cứ liên lạc đúng với trường của bạn thì trường bạn sẽ hướng dẫn thôi. Với lại ở đây cái câu hỏi này Linh nghĩ rằng là tức là cái câu hỏi thứ hai đó là trường mình không hỗ trợ, mình không có nằm trong 6 danh mục mà trong số đó, vậy thì gói hỗ trợ nào cho em không? Theo Linh với Lê Quang Tự Do được biết từ hôm nay thì có một cái danh mục, ngoài cái danh mục đó tức là khó khăn vì Covid. Đúng rồi. Hình như là anh Phạm Đức Hải là phó trưởng ban chỉ đạo trong Covid thành phố đã trả lời có cái công văn là 2876 gì đó đúng không anh? Không nhớ rõ nhưng mà em là chắc chắn cô giáo hoặc là cái bạn gửi đây cũng nằm trong cái danh sách là khó khăn vì Covid vẫn được hỗ trợ bạn. Ở đây có một cái ý em muốn nói luôn với anh Quyền Linh với bà con á, là rất nhiều bà con thì lại đặt những cái câu hỏi mà chúng tôi đã trả lời rồi. Ví dụ như anh Phạm Đức Hải ở đây, rất nhiều bạn em là phụ hồ có được hưởng 1,5 triệu không? Các bạn xem lại livestream lần trước. Thì bây giờ là các livestream lần trước trả lời rất là chi tiết về vấn đề này. Thì các bạn có thể vào cái trang Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh hoặc là Cổng Thông tin Chính phủ để bắt các bạn xem lại thì có đầy đủ. Chúng tôi cũng không có đủ thời gian để cứ trả lời đi trả lời lại. Đúng rồi. Hoặc là vào cái trang Facebook của Quyền Linh đó là có hết luôn. Đây câu hỏi này cũng căng rồi nha. Nguyễn Đức Hiếu: dân khó khăn và rất ấm ức, mong chương trình giải quyết. Em xin đại diện cho người dân sống trong hẻm 302 Lê Đình Cẩn, Tân Tạo, Bình Tân. Cái này thuộc anh Nhật, chủ tịch quận rồi. Dù đã đăng ký nhiều lần nhưng khi nghe thông tin các cán bộ lân cận đã nhận được hỗ trợ, đặc biệt là vài hộ trong khu phố đã nhận được gói hỗ trợ. Người dân ở đây và gia đình em có 5 người và một trẻ em sơ sinh dưới 1 tuổi, rất bức xúc và đã liên hệ với phía tổ trưởng. Vì sao lại có vấn đề như vậy? Tại sao đến giờ chúng tôi vẫn chưa nhận được tiền hỗ trợ? Chỉ nhận được một câu trả lời rất là hời hợt, không có rõ ràng. Người dân rất là bức xúc. Phản ánh thì chú tổ trưởng tổ dân phố còn thách thức: muốn gì á thì đi thưa đi. Gọi lên phường á thì các anh trên phường báo liên hệ với tổ trưởng, xong cúp máy ngang luôn. Liên hệ với khu phố á thì nó lên phường nói họ lập danh sách đi. Dạ, cho em hỏi các anh, một cách làm việc như vậy thì có thiên vị lạm quyền trái với quy định và chính sách của thành phố không ạ? Hai là nếu như đã đăng ký nhiều lần nhưng vẫn không nhận được gói hỗ trợ cho gia đình em và bà con ở đây thì phải làm như thế nào để nhận được tiền hỗ trợ như bao nhiêu hộ khác ạ? Số điện thoại của em có luôn, hẻm 302/5 Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo, quận Bình Tân. Xin gửi chủ tịch quận Bình Tân là anh Nhật ạ. Riêng cái trường hợp này thì ngoài cái khó khăn cũng tương tự như cái bạn lúc nãy, nhưng mà có thêm một cái phản ánh về cái thái độ của tổ trưởng. Nói chung những người làm trong cái công việc mà phục vụ nhân dân, nên chắc xin Quyền Linh cho một cái cuộc điện thoại nữa để thử để gọi luôn. Tôi thích cái này nè, tôi thích là gọi luôn, cho anh gọi cái điện thoại luôn, có số điện thoại luôn để mình muốn nghe trực tiếp, nghe trực tiếp luôn. Đúng rồi đó, nó mới hết ý được. Bởi vì chúng tôi mời chủ tịch quận xuống đây cũng để trả lời trực tiếp cho bà con. Thật ra trường hợp này nó cũng rất là nhiều cái giống như thế này. Nghe máy giùm nha, lâu mới gọi nghe. Mình đề nghị người dân tiếp tục thực hiện nghiêm quy định hẻm 302/5 với nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó. Để các bạn bình luận vào khen anh chủ tịch giải quyết ngay và luôn. Thật ra rất là mừng. Ủa sao vậy? Có rồi, hay quá. Bạn tên gì ạ? Hiếu. Bạn tên Hiếu hả? Nguyễn Đức Hiếu. Alo, phải bạn Hiếu không ạ? Dạ đúng rồi. Bạn là tên đầy đủ là gì? Dạ Nguyễn Đức Hiếu. Đúng rồi, bạn có đặt câu hỏi cho chương trình anh Quyền Linh nè Hiếu ơi. Dạ chú, con Hiếu nè. Chú rồi chào con. Bây giờ chú có đọc câu hỏi của con, có đây có chủ tịch quận, phó bí thư của quận là chú hỏi luôn là anh Nhật. Bây giờ là anh Nhật sẽ nói chuyện trực tiếp với con để giải quyết. Thật ra chú đọc cái tin con chú cũng bức xúc á. Dạ. Nha. Gì đó con trình bày với chủ tịch quận nha. Rồi xin mời anh Nhật ạ. Rồi. Chào bạn Hiếu. Dạ anh chào anh. Anh Nhật chủ tịch quận. Rồi thấy ở trong đây mình có phản ánh một số cái nội dung. Mình có một số cái nội dung đó
thì thấy Dạ. cũng là khá bức xúc đó. Thì chắc là cũng mong là mình chia sẻ một vài điều, tại vì trong cái nội dung mà mình phản ánh thì chắc là nó chưa thể hiện hết. Chắc muốn hỏi là mình đang gặp cái khó khăn gì hiện nay đó mà chính quyền chưa có hỗ trợ được cho mình, thì mong là mình chia sẻ giùm. Thí dụ trong nhà mình về điều kiện hoàn cảnh, số người trong gia đình, rồi mình đang khó khăn sao ha. Mình anh Hiếu chia sẻ thêm vài ý đi. Dạ. Dạ. Trước tiên là giờ con nói sơ về cái hoàn cảnh gia đình con trước đi. Rồi. Với lại Con nói sơ đi con, người dài quá chú không có thời gian đâu. Dạ. Con vô vấn đề luôn đi Hiếu. Dạ. Thì ý con nói là Con cần gì? hiện tại là gia đình con có 5 người Rồi. đang ở trọ. Rồi. Là nói chung là đã thất nghiệp, bị ảnh hưởng của dịch Covid đó, từ lâu lắm rồi. Rồi. Là nhà thì em thì mới vừa có em bé 1 tuổi nữa. Mà trước khi mà giãn cách á, thì nhà con đã chủ động để đóng cửa là để thực hiện cái giãn cách rồi. Thì á cái gói an sinh xã hội này nè, là sự nó dẫn tới cái sự ấm ức ngày hôm nay là nó từ năm 2020 lần là nhà là nó cũng ý như trường hợp tương tự luôn. Con có đi lên phường con hỏi, tại vì tổ trưởng tổ dân phố cũng không trả lời được cho con, bắt buộc con phải đi lên phường con hỏi. Thì phường cũng hứa, cũng nói, cũng trả lời kiểu là không có chính xác, không có rõ ràng, là người dân đã khó rồi nhưng mà bây giờ còn lại phải hoang mang mà đợi mà không biết khi nào. Hứa là sẽ có, cuối cùng tới năm nay luôn, năm 2021 cũng không có. Năm nay lặp lại một lần nữa, năm nay lại khó khăn hơn năm trước nữa. Rồi á, gia đình con có nhưng đăng mà ký. họ có nói là như lý do sao mình không được không? Dạ không, con lên hỏi á, người ta cứ nói là bây giờ cái tình hình chung á, khi mà con gọi tổ trưởng thì tổ trưởng đẩy trách nhiệm lên cho cái người cao hơn. Còn ví dụ như trưởng của phố thì trưởng của phố đẩy trách nhiệm lên cho phường, nói là phường á chỉ đạo như thế nào thì làm như thế đó. Và khi mà con lên phường á thì phường lại chỉ đẩy cái trách nhiệm lên cho ủy ban nhân dân thành phố, nói là ủy ban nhân dân thành phố chưa có đưa tiền xuống thì làm sao chúng tôi đưa được, thì bây giờ mấy anh chị đợi đi đó. Nhưng mà đợi 2 năm rồi. Bây giờ nó dài quá. Bây giờ là Hiếu, Dạ. theo chú là ngày mai Rồi. anh Nhật á mời cả 3 bên luôn. Dạ. Con nói tổ trưởng tên gì, Bây giờ- rồi phường 2 á con á mời 3 bên lên, sáng ngày mai lên gặp mặt luôn. Thôi chú hỏi con một câu nữa là Dạ. hiện nay là con sống ở trong nhà trọ đúng không? Dạ đúng rồi, hiện tại con đang ở nhà trọ 5 người và có một em bé dưới 5 tuổi nữa. Nhưng mà tóm gọn lại là nhà con đăng ký nhiều lần lắm rồi. Rồi Nhưng mà rồi bây giờ thôi như là- vậy thôi vậy hiểu Dạ. rồi. Đúng là trong Dạ. quá trình xem xét thì các cái cấp thì cũng có những cái chưa có rõ ràng với mình, nên thành ra là con cũng bức xúc. Nhưng mà hiện nay Dạ, chính đúng sách rồi. hiện nay của quận á, là đang thực hiện cái gói an sinh cho những người hộ khó khăn thì Dạ. mà đặc biệt là những người sống trong cái khu nhà trọ đó. Nếu Dạ. mà con mà ở trong cái khu nhà trọ thì chú nghĩ chắc nó nằm trong cái gói an sinh sắp tới rồi, thì Dạ. có thể là chú sẽ ra lại cái danh sách để Dạ. mà coi nếu mà mình có rồi á thì thông tin và sớm chi trả cho mình. Còn nếu chưa Dạ. thì chú cũng sẽ kêu khảo sát ngay cái trường hợp của mình để đưa vào cái diện để hỗ trợ theo hộ ha. Này một hộ được khoảng 1,5 triệu để cho mình chia sẻ cho mình khó khăn, qua cái khó khăn trong cái đợt dịch này. Rồi ngoài ra thí dụ mình còn khó khăn nữa thì có thể quận sẽ dùng cùng với các mạnh thường quân khác hỗ trợ cho mình bằng những cái gói riêng để cho Dạ. đảm bảo cho cái cuộc sống của mình, không để người dân bị thiếu ăn trong cái thời điểm khó khăn này nha. Rồi Dạ, còn dạ. riêng những cái mà phản ánh qua những cái tổ trưởng hay khu trưởng gì đó thì cái Dạ. đó là cái thái độ của những người khi mà trả lời vậy thì đúng là nó không có được phù hợp cho lắm. Thì cái này chú Dạ. cũng rút kinh nghiệm và sẽ chấn chỉnh. Thì mong Dạ. con và gia đình cũng như là những bà con khác cũng chia sẻ với thông cảm, bỏ qua cái việc này nha. Dạ. Dạ. Rồi. Nói chung là Bây giờ nhà con chương trình không có thời gian. Mọi người, alo Hiếu ơi, bây giờ chú Linh nói là không có thời gian để trả lời hết cho con bởi vì rất là nhiều câu hỏi. Thì trả lời chung chung thôi, ngày mai sẽ có người xuống ở quận hoặc ở phường xuống giải quyết cái việc của con. Và con có chia sẻ ai đó mời luôn ra nha. Rồi vậy con nha. Rồi. Rồi ok Hiếu. Trong máy của Quyền Linh á thì có một người biết nhắn nè, tại sao hỗ trợ chậm như vậy, kinh doanh giấy phép kinh doanh thì bị tạm ngưng rồi, phường và phòng thuế không có kết quả gì hết. Vậy thì là có hỗ trợ những cái hộ kinh doanh có mặt bằng
không có kinh doanh gì được hay không? Em ở 56A Trương Phước Phan, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, tức là những cái hộ kinh doanh nhỏ lẻ đó mình có hỗ trợ họ không anh? Trong hợp bảo hiểm xã hội nè. Tức là bảo hiểm xã hội là những cái hộ kinh doanh nhỏ lẻ đó anh có hỗ trợ không? Bảo hiểm xã hội, về phía bảo hiểm xã hội thì chúng tôi không có thực hiện cái gói hỗ trợ những gói hỗ trợ này. Tuy nhiên thì hiện nay theo quy định của cái nghị quyết 09 Hội đồng nhân dân thành phố có hỗ trợ, cũng như cái quyết định 23 Thủ tướng là có hỗ trợ cho những cái hộ kinh doanh khi mà mình phải dừng cái hoạt động theo cái chống phòng chống dịch theo yêu cầu của các cấp thẩm quyền. Hỗ trợ kinh doanh gì đăng ký ở đâu anh? Thì đối với cái này thì theo quy định thì hiện nay thì các anh chị sẽ là ủy ban nhân dân phường xã nơi mà cái hộ kinh doanh mà thực hiện thì họ sẽ tập hợp danh sách và để thực hiện cái gói chi trả này. Tức là phường xã mình đăng ký lên đó. Ủy ban nhân dân phường. Ủy ban nhân dân phường nha. Rồi, cảm ơn anh. Lúc nãy cái xử lý trực tiếp của anh Nhật thì lượng xem đã tăng vọt lên đến gần 15.000, 14.000 mấy đó. Và rất là nhiều người là có cái bình luận là chủ tịch phải như vậy. Tức là ngay vào luôn và sâu sát hỏi trực tiếp. Ngày mai mà anh giải quyết được cái vụ này xong á, rồi mấy cái phòng trọ liền là bảo đảm là người dân sẽ yêu thương anh Nhật rất là nhiều luôn. Nhưng mà có một cái câu em cũng đọc nhanh thôi, cái này thì chắc anh Nhật trả lời nhanh giúp là chính quyền cấm người dân ra đường trong dịp này, nhưng mà cả tuần nay không thấy ai hoặc phường đến hỗ trợ đi chợ giùm, gọi cũng không ai trả lời, thì chẳng lẽ chúng tôi ở đây nhịn đói đến hết dịch hay sao? 116 Lê Đình Cận, quận Bình Tân. Thì chắc anh Nhật trả lời nhanh, cái này chắc là chắc là cũng có đấy hả? Cái này mà khi mà thực hiện giãn cách thì ai ở nhà đó thì chính quyền có trách nhiệm là mình phải đi chăm lo cho người dân, trong đó có việc là đi chợ thai, rồi tất cả nói chung là những cái nhu cầu người dân là mình phải làm hết. Thì cũng đã cũng lực lượng mình cũng đã công bố những cái số điện thoại, những cái đường link để mà cho người dân khi mà có cái nhu cầu cần được hỗ trợ. Thì chắc là cái chỗ này thì nó cũng có sơ suất gì đó nên chắc là chưa có công khai hay sao đó, thì tôi sẽ cho kiểm tra lại và sáng ngày mai có thể kiểm tra lại, nếu chưa có thì mình sẽ công khai liền. Anh, nếu như người dân người ta hỏi nhiều quá mà phường không trả lời thì người ta gọi lên đâu anh? Ví dụ người ta phản ánh lên đâu, ví dụ gì? Ví dụ giống trường hợp nãy vậy đó. Thì tôi nghĩ là phường thì tới chắc lên chứ nữa là quận. Còn nếu nữa thì thành phố chắc là tới chỗ anh Quyền Linh. Quyền Linh không giải quyết gì, Quyền Linh chỉ là chiếc cầu nối thôi. Thật ra bà con rất là bức xúc, có những người nói rằng là họ cũng tới phường, nhưng chắc có lẽ rằng do phường cũng quá nhiều công việc trong cái giai đoạn này, thành ra nhiều người hỏi quá cũng chưa kịp giải quyết, đúng không anh? Đúng, cũng có thể nói. Cách nào đó thì cũng hỗ trợ người dân giải quyết cho nó sớm, đằng nào ta cũng được hỗ trợ mà. Thực ra nó cũng có trường hợp là người ta gọi khi mà cùng lúc nhiều người gọi tới thì nó bị nghẽn mạch. Thì có thể người ta đợi người dân mà chịu khó đợi chút xíu rồi mình gọi lại, chứ tránh trường hợp khi gọi 1-2 lần đó thì mình nó thấy khó khăn rồi mình gọi những cái chỗ khác thì nó lại xa hơn, khó hỗ trợ được liền. Ví dụ như giấu tên, hỏi mày giấu tên luôn ha. Tôi là chủ quán cà phê tại phường 13 Tân Bình, theo hình thức hỗ trợ kinh doanh cá thể thực hiện theo chỉ thị của nhà nước. Quán tôi đã ngưng hoạt động 3 tháng nay. Khi nộp hồ sơ xin xét hỗ trợ 3 triệu cho hộ kinh doanh thì bảo hiểm xã hội từ chối, trả lời là không đủ điều kiện, đòi chứng minh không hoạt động. Theo bảo hiểm xã hội Tân Bình trả lời thì chỉ có hộ kinh doanh nghiệp mới có nộp thông báo dừng hoạt động lên quận trước ngày 1 tháng 6 năm 2021 mới đạt điều kiện. Như vậy thì ngày 28 tháng 5 năm 2021, thành phố yêu cầu tất cả thực hiện chỉ thị 15 phải đóng cửa. Tôi đã nghiêm chỉnh chấp hành nhưng không hay hướng dẫn nộp cái giấy gì cả. Lúc đó thì nghỉ tạm đóng 15 ngày thôi. Nhưng quán tôi kinh doanh nhỏ lẻ cũng không có rành việc giấy tờ. Ngày nào phường đội và quận cũng đi ngang kiểm tra, nhắc nhở yêu cầu đóng cửa là rõ ràng ngưng kinh doanh rồi. Sao cứ phải yêu cầu có giấy phép nộp lên quận thì mới được xét? Có giấy là ngưng kinh doanh, ngưng kinh doanh đó, chứ không phải giấy phép. Đúng rồi. Cái câu này đâu còn chứng minh là ngưng kinh doanh đâu, bởi vì người ta bắt đóng cửa rồi. Đúng rồi, đóng cửa là phải giải quyết cho người ta chứ. Với câu hỏi này cô bạn giấu tên thì anh nhìn. Thì với câu hỏi này thì thực ra thì cái gói hỗ trợ này là do cái chính quyền địa phương hỗ trợ chứ không phải vì bảo hiểm xã hội.
Giống như cái anh Quyền Linh vừa nói đó, tức là cái hộ kinh doanh cá thể là do chính quyền địa phương hỗ trợ. Như vậy là đối với trường hợp này thì bạn đang nói cái hỗ trợ này theo cái gói theo quyết định 23 của Thủ tướng là hỗ trợ cho cái hộ kinh doanh cá thể. Như vậy thì cái trường hợp này sẽ là do cái ủy ban nhân dân xã phường nơi mà cái bạn kinh doanh đấy, họ sẽ lập hồ sơ thủ tục để cho bạn hưởng. Do đó cái việc mà bạn cần hỏi chính xác thì nên là phải liên hệ với ủy ban nhân dân phường nơi mà cái bạn đặt cái quán cà phê này á. Vậy thì hai câu hỏi nãy Linh đọc ở trong điện thoại là cùng hỏi này giống nhau. Giống nhau là hộ kinh doanh cá thể. Vậy thì thôi thẳng anh Nhật cũng có thể trả lời dùng cái kinh doanh cá thể thì mình có cái hỗ trợ gói nào không anh? Thì hiện nay nó đang có cái gói 23 quyết định 23 của Thủ tướng là hỗ trợ với mức là 3 triệu đồng cho một hộ. 3 triệu đồng thì ai hỗ trợ? Đó là phường xã hay là quận? Cái đó là phường xã sẽ là người lập danh sách và quận sẽ là người chi tiền từ ngân sách nhà nước. Để anh Thanh trả lời thay luôn rồi. Trước cái quyết định 23 thì nó cũng có cái nghị quyết 09 Hội đồng dân thành phố thì cũng hỗ trợ cho các hộ kinh doanh cá thể mà phải ngừng thì mức 2 triệu. Nhưng mà cái quyết định 23 Thủ tướng thì mức cao hơn là mức 3 triệu. Thì hiện nay ủy ban nhân xã phường sẽ lập danh sách các trường hợp này. Do đó trong trường hợp mà các anh chị hộ kinh doanh cá thể mà chưa được hưởng cái này theo quy định thì có thể là mình liên hệ với ủy ban nhân phường xã phường nơi của mình ở đấy để họ có thể là cái này là thuộc nhiều hộ kinh doanh cá thể rất là nhiều. Vậy thì theo anh Thanh để nghị quyết 23 của chính phủ anh hả? Quyết định 23 của Thủ tướng của chính phủ, trong đó thì nó có quy định đủ các điều kiện. Các hộ kinh doanh cá thể phải ngừng không kinh doanh á, thì chúng ta được hỗ trợ 3 triệu thì chúng ta phải trình bày với phường. Phường lập danh sách. Phường lập danh sách rồi phường gửi đi đâu anh? Gửi lên quận để quận xét duyệt và chi. Rồi đó là cái cơ chế như vậy nha bà con nha. Kinh doanh cá thể được hỗ trợ 3 triệu, đến phường lập danh sách gửi lên quận và có cái gói đó theo quyết định của 23 của chính phủ. Quyết định 23 của Thủ tướng Chính phủ. Vậy thì bà con nhớ cái vụ đó nha, tại vì tôi biết rằng là rất nhiều hộ kinh doanh cá thể vào trong đây hỏi nè. Tiếp tục đang nóng vụ này quá, nhiều câu hỏi quá. Anh Linh đọc nhanh đi. Rồi. Không hết giờ. Lê Văn Công, em làm bảo hiểm thất nghiệp mà người ta hẹn tháng 7 và phong tỏa đến giờ chưa gỡ, vậy hồ sơ của em có bị hủy không anh? Hết phong tỏa quá tháng em có được nữa không anh? Với câu hỏi này thì như ban đầu tôi nói là cái vấn đề bảo hiểm thất nghiệp là sẽ do Trung tâm Dịch vụ Việc làm thuộc Sở Lao động Thương binh Xã hội giải quyết. Tuy nhiên với câu hỏi này bạn đã gây chương trình thì tôi cũng trao đổi luôn. Tức là đối với khi mà bạn đã đăng ký hưởng bảo hiểm thất nghiệp và hẹn tới tháng 7 để ra nhận quyết định, thì hiện nay thì theo tôi biết là Trung tâm Dịch vụ làm sẽ thường xuyên điện thoại và nhắc cái người tham gia ra nhận. Trong trường hợp không ra nhận được thì các bạn có thể là đăng ký trên cái trang Zalo hoặc là điện thoại email của Trung tâm Dịch vụ Việc làm, thì như vậy người ta sẽ hỗ trợ. Tuy nhiên các trường hợp mà thực tế mà không ra nhận mà nếu mà cũng không có phản hồi gì thì đôi là quyết định này coi như là sẽ bị hủy. Vì vậy trong trường hợp hủy thì cái thời gian tham gia thất nghiệp của bạn vẫn được bảo lưu để hưởng cho lần sau. Và như vậy thì như câu hỏi này của bạn thì theo tôi thấy là có vẻ là quyết định của bạn đã bị hủy vì bạn cũng không nói rõ lắm. Tuy nhiên vì bạn không đủ điều kiện bảo hiểm thất nghiệp, hưởng bảo hiểm thất nghiệp thì bạn có thể là lập thủ tục để hưởng cái gói người lao động nghỉ việc mà không đủ điều kiện hưởng bảo hiểm thất nghiệp theo cái gói quyết định 23 của Thủ tướng. Vậy thì bạn có thể là lập mẫu 7 để gửi đến Trung tâm Dịch vụ Việc làm thành phố để được hưởng. Thông tin các bạn là đối với cái hiện nay trong giãn cách thì Trung tâm Dịch vụ Việc làm thành phố thuộc Sở Lao động thì có cái trang web và họ có hỗ trợ cái web Zalo cũng như cái số điện thoại, thì bạn có thể là truy cập vào trang web của Trung tâm Dịch vụ Việc làm thành phố là việclamhcm.net. thì ở tại trang web của Trung tâm Dịch vụ Việc làm sẽ có đầy đủ thông tin cho các bạn để các bạn thực hiện. Cho anh Linh đọc tiếp. Câu này cũng thuộc về nóng của quận Bình Tân nè. Lê Trọng Tiến cho tôi hỏi ở phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, chủ tịch ủy ban nhân dân phường, quản lý khu phố chính và tổ trưởng ở đây đi đâu không thấy. Có một triển khai gì hay giúp đỡ cho người dân khu vực này. Ở đây không thấy một ai hỗ trợ thực phẩm thiết yếu hay gói an sinh xã hội gì cả. Cũng không thấy phường dán giấy cho số điện thoại đường dây nóng khi cần phải gọi cho ai. Điện thoại cho Mặt trận Tổ quốc thì không được. Vậy thưa hỏi người dân ở đây phải làm gì thưa chủ tịch quận Bình Tân? Với cái nội dung này thì không biết là bạn Tiến đã liên hệ với lại chủ tịch phường thời gian nào. Tuy nhiên cũng có một cái thông tin là hôm qua nay là
chỗ đồng chí chủ tịch phường Bình Trị Đông là đã bị nhiễm cái F0, nói chung là đã nhiễm, bị dương tính. Ra là hiện nay là bạn ấy đang cách ly, đang cách ly. Tất nhiên không gọi được, không liên hệ nên được. cũng có khả năng là không có xuất hiện là như vậy. Riêng thì tổ khu trưởng ở đây á thì vẫn làm việc bình thường, còn cái phản ánh của bạn thì không có liên hệ được á, thì cái này góc độ quận tôi sẽ kiểm tra rà soát lại. Thì cái nội dung mà nói là không liên hệ được qua đường dây nóng thì hiện nay thì cũng giống như câu hỏi của bạn lúc trước, bạn vừa rồi đó, là thực ra ở phường cũng có nhiều cái đường dây nóng, hai đường dây nóng để mà tiếp nhận các thông tin. Thì có thể là nếu mà trường hợp mà không tiếp nhận được thông tin thì có thể phản ánh lên đường dây nóng của quận, thậm chí có thể gọi lên số bản thân của tôi là chủ tịch quận cũng được, tại số tôi lúc nào cũng mở và hầu như ai gọi tôi cũng nghe. Thì nói chung là để tiếp nhận những thông tin để mình kịp thời để trao đổi. Vậy số anh ở dưới phường này có biết mà tôi nghĩ người là dân biết mà người dân cũng biết nhiều, cũng gọi hoài, tại vì công khai trên mạng. Công khai trên mạng đó nha bà con nha, có gì hỏi Nhật luôn, gọi hoài vậy trời, gọi cũng khổ rồi nha. Rồi thêm ở đây có mấy bạn có bình luận là anh Quyền Linh ơi, nói giúp cho tổ trưởng chút. Chắc là cũng vẫn là có người thì tổ trưởng nó cũng có những cái mặt thế này thế kia, nhưng đại đa số rồi vẫn là những người rất là nhiệt tình. Thật ra hôm nay mình cũng nói rất nhiều về tổ trưởng rồi. Thật ra tổ trưởng người vất vả lắm, thu nhập thì cũng đâu có lương cũng đâu có cao đâu. Thật ra đây là những người làm thiện nguyện là chính, nhưng không nghĩ cái đợt dịch này nó quá nhiều công việc đổ lên tổ trưởng, thành ra tổ trưởng này hơi bị quan. Thật ra cũng có nhiều người sức khỏe không tốt rồi này kia, nhưng mà thật ra mình cũng thương tổ trưởng nhiều hơn, có một vài người thôi. Thôi cũng hỗ trợ tổ trưởng thôi. Linh nghĩ rằng có gì mình kéo tổ phó anh. Bây giờ tôi có chứ cách nào đó mình về mình coi cho tổ phó trẻ chứ chạy phụ tổ trưởng cũng được á anh Nhật ha. Đó. Rồi cái câu này quan trọng là Linh thấy gì có F0 gì nữa nè. Ngọc Nhung, xóm tôi có một số nhà nấu hủ tiếu bán mang đi, tôi thấy rất là nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao. Tổ trưởng nữa và quản lý khu phố biết mà làm ngơ. Có gia đình F0 mà cũng mở tạp hóa bánh mì kẹp thịt len lén bán cho người khác. Các F0 chỗ tôi là tổ 20 đến 30 khu phố 2 phường An Lạc quận Bình Tân đều không có giăng dây và ghi biển thông báo là nhà đang cách ly y tế, nên mọi người cứ lên bán rồi lên mua. Hàng xóm báo công an mấy lần rồi vẫn y chang như vậy. Giờ tôi phải làm sao? Căng rồi nha, cái này căng á. Thật ra rất nguy hiểm đó anh. Thì nếu mà đúng như phản ánh của bạn Hồng Nhung á, thì cái này là không đúng quy định rồi. Tại trong lúc mình thực hiện giãn cách, tất cả đều ngưng hết, nhưng mà lại buôn mở bán tạp hóa và bán mì thì cái này là không được. Cái này hành vi này sai. Thì ở góc độ quận thì sẽ kiên quyết xử lý những vấn đề như thế này, những cái vụ việc như thế này. Có địa chỉ cụ thể. Có địa chỉ luôn. Thì mình sẽ kiểm tra và cương quyết là xử lý để giữ nghiêm. Riêng các cái phản ánh về cái F0 á, ở cái tổ 20 tới 30 khu phố 2 này thì qua rà soát lại thì ở góc độ phường thì cho rằng là cũng có thông tin là cũng đã có cái hướng dẫn người ta cách ly tại nhà theo đúng quy định. Tuy nhiên cái này mới là báo cáo của phường thôi. Góc độ quận tôi cũng sẽ ngày mai cũng sẽ cho kiểm tra để mình thực hiện cho đúng quy định, để tạo cái an toàn cho người dân. Đúng rồi, chứ không nguy hiểm lắm anh Nhật ơi. Mình còn thời gian nhiều không vậy? Dạ vâng, còn anh cứ hỏi đi. Thay mặt khu phố, cái này là cái nickname chứ không phải là thay mặt khu phố. Nickname là thay mặt khu phố rồi, nickname dữ quá. Nhờ chương trình Dân hỏi thành phố trả lời giúp phản ánh tình trạng về gói hỗ trợ. Tôi thay mặt bà con trong khu phố hiện đang ở phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, nơi dịch bùng phát khá cao. Nơi tôi sinh sống cách đây 2 tháng có vài người bị đi cách ly, trong đó có cả tổ trưởng, nên vấn đề này trợ cấp khu tôi không có, do tổ trưởng nó đang cách ly không lập danh sách. Được biết là sẽ có gói hỗ trợ 1,5 triệu đồng một người thất nghiệp, nhưng tôi rất là bức xúc, không hiểu là tôi có vấn đề gì mà không có được hỗ trợ gì hết. Ngay cả khi chúng tôi ở trong cái khu phong tỏa, chúng tôi cũng không nhận được nữa. Bây giờ sắp nhận tiền đợt 2 rồi mà tổ trưởng khu phố tôi nói trong gói hỗ trợ đợt này dù gia đình có nhiều người thất nghiệp cũng chỉ nhận được 1 suất thôi. Vậy xin cho tôi hỏi những
được hỗ trợ trước đây, tại sao nhà lại nhận được 2 lần và nhiều người trong gia đình lại được nhận, còn tại sao sự giới hạn mà không đồng đều với các lần nhận hỗ trợ ạ? Mong đồng chí chủ tịch giải quyết giùm tôi. Này nói hỏi hơi trúc trắc một chút. Tức là có nhiều người thì đúng nhận rồi. mà có mình thì là Có những cái hộ là nhiều người trong gia đình và nhận mỗi người luôn, nhưng những cái hộ chỉ nhận có một hộ một gói thôi. Cái thông tin mà nhiều người trong gia đình nhận thì hình như nó chưa chính xác. Ở đây thí dụ như mình hỗ trợ, một là hỗ trợ cho lao động tự do, rồi hỗ trợ cho hộ gia đình, nhưng hai cái đó mình không có để cho trùng lại. Ví dụ những người được hỗ trợ một gói thôi, để đảm bảo là ai cũng được hỗ trợ, để đảm bảo cái việc mà đảm bảo cái cuộc sống của mình, không để là bị thiếu ăn, đại khái như vậy. Thì dĩ nhiên cái trường hợp này do không có nêu cụ thể cái địa chỉ rõ ràng nên thành ra cũng chưa có kiểm tra được, chứ nếu mà có địa chỉ, có thông tin thì tôi sẽ kiểm tra coi cái đợt này nè mình có nằm trong cái gói hỗ trợ của đợt này hay không, mình sẽ thông tin ngay. Thì nếu thường trường hợp mà nếu là nằm ở trong nhà trọ thì tôi nghĩ là chắc là có. Cái giờ nãy mà có số điện thoại là dám Nhật anh gọi điện luôn rồi đó. Đây cái này chỉ ghi có phường đây. Có phường thôi là một phường chắc cả 100.000 người. Đúng rồi. Thấy nãy ghi số điện thoại là anh Nhật anh giải quyết tại chỗ luôn rồi đó. Nguyễn Thị Nguyệt Nga, em làm ở công ty nhôm kính, đóng bảo hiểm xã hội được 4 tháng, thất nghiệp mấy tháng nay chưa nhận được tiền trợ cấp. Hỏi tổ trưởng khu phố nói là lên công ty có bảo hiểm lo. Vậy em đóng được 4 tháng có được hưởng trợ cấp gì do ảnh hưởng của dịch Covid không? Giờ thất nghiệp tiền bảo hiểm vẫn đóng, tiền trợ cấp thì không có, em lấy gì mà sống? Mong mọi người giúp em. Thêm câu nó cũng giống như trong trạng này là heo mập. Tôi nghỉ việc công ty từ ngày 7 tháng 5 nhưng do trục trặc hồ sơ bảo hiểm xã hội với công ty nên đến ngày 26 tháng 7 tôi mới chốt được sổ bảo hiểm xã hội. Nhưng do dịch bệnh đến nay tôi chưa nhận được bản cứng và đã quá thời hạn nộp sổ bảo hiểm 3 tháng, mốc cuối là ngày 7 tháng 8. Vậy tôi không được lãnh bảo hiểm nữa đúng không? Thành phố có quy định nào gia hạn thời gian nộp sổ không? Thất nghiệp mà không nhận được quyền lợi gì cả. Mà anh Thanh ạ. Với câu hỏi của bạn Nguyệt Nga thì bạn đóng bảo hiểm xã hội được 4 tháng, sau đó thì hiện nay là bạn đang thất nghiệp ở nhà. Thì nếu trong trường hợp mà bạn đang nghỉ việc không hưởng lương hay là tạm hoãn hợp đồng lao động, như vậy thì đúng là công ty sẽ phải lập hồ sơ cho bạn. Công ty sẽ lập hồ sơ cho bạn để bạn hưởng theo cái gói, theo cái quyết định 23 đó. Như tôi nói ban đầu là nếu mình nghỉ việc không hưởng lương từ 15 đến dưới 30 ngày là mức là 1.855.000, còn nếu 30 ngày trở lên thì là mức 3.070.000. Tuy nhiên là nếu mà trong trường hợp mà bạn đã nghỉ việc luôn thì như vậy thì bạn sẽ là không đủ điều kiện hưởng bảo hiểm thất nghiệp, thì vậy bạn cũng sẽ được thực hiện cái gói cũng quyết định 23 hỗ trợ cho cái người nghỉ việc mà không đủ điều kiện hưởng thất nghiệp như hồi nãy tôi cũng đã giới thiệu, với mức là 3.070.000. Vậy thì bạn sẽ lập hồ sơ theo 17 gửi đến trung tâm dịch vụ việc làm. Đó là trường hợp bạn Nguyệt Nga. Trung tâm dịch vụ việc làm của thành phố anh. Trung tâm dịch vụ việc làm thuộc Sở Lao động Thương binh Xã hội. Trung tâm dịch vụ việc làm Thành phố Hồ Chí Minh đó là thuộc Sở Lao động Thương binh Xã hội. Thì hiện nay trung tâm họ đang có 7 điểm tiếp nhận lận. Thì bạn có thể như tôi giới thiệu cái trang web rồi đó, các bạn vào xem địa chỉ mình gần nơi nào thì nộp nơi đó cho nó phù hợp. Đối với trường hợp của bạn heo mập, nickname là heo mập, bạn có hỏi vậy thì với cái thông tin bạn nêu thì như vậy thì như tôi nói ban đầu là kể từ khi thôi việc trong vòng 3 tháng thì phải là nộp cái hồ sơ đăng ký bảo hiểm thất nghiệp. Vậy đúng cái thời điểm 7 tháng 8 là bạn đã hết hạn nộp hồ sơ. Như vậy thì như tôi nói ban đầu là Trung tâm dịch vụ làm thành phố cũng có hỗ trợ là các bạn có thể là đăng ký trước qua Zalo, email thì người ta sẽ hỗ trợ bạn nộp hồ sơ sau đó. Tuy nhiên nếu bạn không đăng ký trước coi như là nó đã quá hạn. Vậy thì cái thời gian tham gia bảo hiểm thất nghiệp của bạn sẽ được bảo lưu để hưởng lần sau khi đủ điều kiện. Và như tôi cũng đã nói, ở trường hợp của bạn là không đủ điều kiện hưởng thất nghiệp đã thôi việc, vậy thì bạn có thể là đăng ký cái mẫu số 7 theo quyết định 23 của Thủ tướng Chính phủ á, để gửi đến trung tâm dịch vụ việc làm để đề nghị được hưởng theo cái gói hỗ trợ là 3.070.000. 3.070.000. Cảm ơn Nguyễn Quý Thanh. Chắc là nốt bảo hiểm xã hội thành phố. Anh Linh ơi, chắc là thời lượng chương trình nó cũng gần hết rồi thôi, chắc em đọc một câu cuối thôi. Rồi. Cũng liên quan đến bảo hiểm xã hội, nãy giờ mình Tân truy nhiều quá rồi. Em làm bên công ty du lịch, tình hình là 2 năm nay dịch công ty không hoạt động được.
2 tháng hoạt động thì lại nghỉ 4-5 tháng nên không đóng bảo hiểm cho nhân viên. Hiện nay em đóng bảo hiểm xã hội được 1 năm 3 tháng nhưng bị ngắt quãng không liên tục do dịch bệnh. Công ty thì ngừng hoạt động từ tháng 5. Vậy sau này em muốn nghỉ để nhận bảo hiểm thất nghiệp có được không ạ? Vì theo em biết muốn nhận bảo hiểm thất nghiệp phải đóng trên 1 năm và thời điểm nghỉ phải đóng ít nhất 6 tháng liên tục. Đấy, tức là bạn đi bị ngắt quãng một chút. Nhưng do tình hình dịch bệnh hiện nay rất nhiều công ty dừng đóng bảo hiểm cho nhân viên. Vì khách quan thì việc hưởng chính sách bảo hiểm do cho người lao động gặp nhiều khó khăn. Vậy chính sách bảo hiểm có thay đổi gì để thích hợp với tình hình và giúp người lao động không ạ? Với câu hỏi của bạn thì sẽ có 2 vấn đề. Và vấn đề thứ nhất là bạn chưa nghỉ việc, bạn đang là tạm nghỉ không lương, coi như bạn đang làm ngành du lịch nên bạn nghỉ không lương và tạm hoãn cái hợp đồng lao động. Như vậy thì với cái này thì bạn có thể là thực hiện như tôi ban đầu là chúng ta sẽ thực hiện theo cái gói hỗ trợ của Thủ tướng Chính phủ theo quyết định 23 là nghỉ việc không hưởng lương, tạm hoãn hợp đồng lao động. Như vậy đơn vị của bạn có thể lập cái hồ sơ để hưởng. Đối với cái thứ hai bạn hỏi là nếu vậy sau này bạn nghỉ thì có được hưởng cái bảo hiểm thất nghiệp hay không? Như vậy thì cũng phải nói với bạn về cái điều kiện hưởng bảo hiểm thất nghiệp về cái thời gian đó. Thì nếu mà bạn đóng bảo hiểm thất nghiệp thời gian 12 tháng trong vòng 24 tháng, nếu hợp đồng lao động của bạn là 12 tháng trở lên thì bạn sẽ đủ cái điều kiện để hưởng bảo hiểm thất nghiệp. Hoặc là bạn đóng 12 tháng trong vòng 36 tháng, nếu hợp đồng lao động của bạn dưới 12 tháng thì bạn sẽ đủ điều kiện về thời gian hưởng bảo hiểm thất nghiệp. Vậy thì với cái câu hỏi của bạn thì nếu tại thời điểm bạn nghỉ mà đủ điều kiện như tôi đã nói trao đổi với bạn thì vậy là bạn sẽ vẫn đủ điều kiện để hưởng bảo chính sách bảo hiểm thất nghiệp. Cảm ơn Nguyễn Đức Thanh. Thưa bà con, thật ra thì còn rất nhiều câu hỏi. Thật ra là nếu chương trình tôi có điều kiện dài tôi hỏi hoài cũng hết đó quý vị. Nhưng mà hôm nay chủ yếu là có sự có mặt của anh Nguyễn Minh Nhật là Phó Bí thư Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Bình Tân đó. Thì thật ra những câu hỏi cũng rất nhiều, anh giải quyết cũng một vài việc. Nhưng mà theo Linh đó là anh sẽ chia sẻ một phần nào đó ngày mai hoặc là thời gian tới anh sẽ giải quyết thế nào với rất nhiều câu hỏi mà bà con đã gửi về. Xin mời anh Chủ tịch quận ạ. Thì kính thưa bà con, thì những cái nội dung mà nãy giờ tôi trao đổi thì tôi sẽ cố gắng trong vòng ngày mai sẽ cố gắng là thực hiện những cái lời hứa của mình trước những cái trao đổi, và đồng thời đối với những cái gói an sinh mà quận đang thực hiện thì quận sẽ cố gắng là thực hiện trong thời gian sớm nhất. Cũng mong bà con cũng thông cảm cho quận trong cái thời gian khó khăn này. Mong là trong một thời gian sớm nhất bà con sẽ được nhận cái gói an sinh này. Dạ, rồi cảm ơn anh Nguyễn Minh Nhật, Phó Bí thư Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Bình Tân. Mong rằng anh cũng sẽ cố gắng gọi làm sao có thể giải quyết càng sớm càng tốt với cái số lượng mà 30 mấy ngàn cũng như 144 ngàn mà nãy anh đã công bố đó. Giờ được mấy chục % rồi, cố gắng trong tuần sau hoặc gì đó anh thúc đẩy làm sao cho nó càng giải ngân càng sớm càng tốt. Thật ra là rất nhiều công nhân nhà trọ rất là nhiều, họ đã comment quá nhiều ở trên cái trang Dân Hỏi Thành phố Trả Lời. Hôm nay thì cảm ơn anh Minh Nhật rất là nhiều. Thật ra anh giải quyết chỉ một vài trường hợp cụ thể nhưng mà chúng tôi rất là vui khi mà Dân Hỏi Thành phố Trả Lời và chính quyền phải đáp ứng ngay cái điều đó. Đây là một trong điểm cộng mà Linh nghĩ rằng là thay mặt rất nhiều trường hợp ngày mai ngày kia cũng sẽ nhận được những cái gói hỗ trợ như là gói 1,5 triệu. Thì cũng cảm ơn ông Minh Nhật và chúc cho chính quyền của quận chúng ta thật nhiều sức khỏe ha. Cố gắng để hỗ trợ tốt nhất để cho dân đỡ khó. Cảm ơn Nguyễn Quốc Thanh rất là nhiều về gói bảo hiểm, và cũng xin chúc cho lãnh đạo của bảo hiểm thành phố thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc nha, và cố gắng làm sao gọi là duyệt sớm những cái bảo hiểm cho người ta thật là khó. Anh Thanh hả? Thì chắc là cũng xin phép là anh Quyền Linh là cũng thông tin thêm là hiện nay đối với bảo hiểm xã hội thì chúng tôi cũng đã xác nhận cái hỗ trợ cho người lao động đó theo cái nghỉ việc không hưởng lương hoặc tạm hoãn lao động rồi không đủ điều kiện về thất nghiệp. Thì hiện nay chúng tôi đã xác nhận gần 18.000 doanh nghiệp và số lao động hiện nay chúng tôi đã xác nhận lên tới 251.000 người rồi. Trời ơi, số quá khủng nha. Cảm ơn anh rất nhiều, đặc biệt là cảm ơn anh Lê Quang Tự Do, Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình Thông tin số đã đem ra một cái chương trình phải nói rất là hay. Nói thật ra thì chúng tôi không thể trả lời hết cho quý vị bà con ở trên sóng livestream với thời gian có hạn, nhưng chúng tôi sẽ gọi là đem tất cả những bức xúc bà con để gửi chính quyền, và chắc chắn chính quyền sẽ hành động trong thời gian sớm nhất, cũng như lời hứa từ Chủ tịch quận Bình Tân anh Minh Nhật rất từ nãy giờ quý vị ha. Anh Linh ơi,
trước khi anh Linh nói cái kết thúc thì hiện nay thì rất nhiều bạn bà con rồi comment ở trên này thì muốn làm ngày mai là chương trình mời tiếp như những người như anh Minh Nhật. Thì ở đây thì rất nhiều người đang đề nghị là Thủ Đức hả? Thành phố Thủ Đức, rồi thành phố Thủ Đức, rồi có Bình Thạnh, rồi Hóc Môn gì đó, một số Tân Bình ha. Thì để ngày mai chúng tôi chắc là sẽ mời Thủ Đức trước. Bây giờ bà con cứ comment đi, chúng tôi sẽ kiểm tra lại comment nào nhiều nhất thì chúng tôi sẽ mời cái nơi đó trước. Bởi thực ra thì bây giờ ai cũng bức xúc cả. 2 tháng mấy rồi có làm ăn được gì đâu, 2 tháng mấy rồi đi ra đường cũng không được, mua cũng không được, mà không có tiền không có gì rồi khó quá. Biết là bà con bức xúc nên chúng tôi sẽ cố gắng hỗ trợ hết sức mình để bà con có thể kết nối với chính quyền thành phố để làm sao đáp ứng được cái nhu cầu bà con. Thôi thì mình cũng nói như chính quyền nói là thắt lưng buộc bụng bà con, cũng cố gắng chia sẻ, nhưng mà thật ra thì bây giờ cũng thắt không nổi nữa, bụng đâu mà thắt nữa. Rồi chúng tôi sẽ giải quyết tất cả mọi điều đó quý vị nha. Cảm ơn bà con rất là nhiều, cảm ơn các vị khách mời của chúng ta. Ngày mai chúng tôi sẽ mời một quận nào đây mà quý vị comment và nhớ theo dõi chương trình nha. Cục thuế rồi. Cục thuế đó hả? Đúng rồi đó, mùa này mà là mời được. Thuế sao đóng được? Để sao đóng thuế. Đúng rồi. Bảo hiểm xong rồi phải đi đến thuế rồi. Đúng rồi. Cảm ơn quý vị. Còn bây giờ thì chúng tôi sẽ nói là hoặc là mà giao thông vận tải. Anh Lê Hoa Thời Gian cũng nghĩ ra nhiều. Nói chung là từ đây tới tối mình sẽ kiểm tra xem cái gì mà nóng nhất mình sẽ mời. Thậm chí mình còn tính mà ngân hàng nè. Rồi bởi vì ngân hàng liên quan nhiều thứ lắm. Hiện nay ai khoanh nợ cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa khó nhiều lắm quý vị ha. Thì có cái danh sách này, nhưng mà mời được thì sẽ lên sóng ngày mai, rồi có thể không thì lại để ngày hôm sau. Còn nếu mà Bình Tân mà còn gì nữa thì mời tiếp anh Nhật lần nữa. Rồi xin chào bà con nha, chúc một buổi tối thật là vui vẻ hạnh phúc. Xin chào. Xin chào bà con.